Hãy lao động cần cù gắng sức, ấy chân lưng sùng túc nhất đời. Phú nông gần đất xa trời, học riêng con lại ngỏ lời thiết tha. Rằng ruộng đất ông cha để lại, các con đừng khờ dại bán đi. Kho vàng chôn dưới đất kia, cha không biết chỗ, kiên trì gắng công, tìm khắc thấy, cuối cùng sẽ thắng. Xốc ruộng lên tháng 8 sau mùa, tay cày, tay cuốc, tay bừa, xới qua xới lại chẳng chừa chỗ không. Bố chết, các con cùng gắng gỗ, lật tung đồng đây đó khắp nơi, kỹ càng công việc xong xuôi, cuối năm lúa tốt bời bời bội thu. Vàng với bạc dấu mô chẳng thấy, rõ ràng ông bố ấy khôn ngoan, trước khi từ giã trần gian, lấy câu lao động là vàng dạy con. Thơ La Fontaine do Tú Mỡ dịch.